Căng tin trường mình đúng là trùng cùi bán đồ ăn hết hạn. Cái đùi gà chắc chắn bằng tuổi cụ tớ luôn á. Viên thịt toàn mỡ mà cũng chảnh chọe bán giá trên trời. Thêm một chút mà thuật gia vị siêu đỉnh. Cũng không thể cứu vớt mùi hương khó ngửi của món vịt. Tớ chịu hết nổi rồi. Phải cùng các bạn làm một cuộc cách mạng ở căng tin thôi. Đồ ăn căng tin hồi cấp 3 của tớ với ấy chỉ khác nhau đúng một điểm. Là phải trả tiền đó. Cậu mà đem cái này cho bác sĩ gặm thử. Bác sĩ nó cũng phải quẩy lên bảo, thả chót chứ không chịu nhục. Phải giữ tấm lòng trong sáng giữa nhân gian. Nhưng mà đồ mà bác sĩ không ăn thì lại đem cho học sinh sơi được cơ. Trước đây tớ cứ tưởng bác đầu bếp căng tin là ông tơ bà Nguyệt phiên bản gà bệnh. Trên xe dưới nhầm nhọt. Sau này mới biết, mấy món đặc sản này là đồ ế được tái chế từ nhà máy thực phẩm. Tớ đâu phải chưa từng ý kiến ý cò đâu. Nhưng mà sếp căng tin lại là người nhà của hiệu trưởng. Để tăng cường khả năng chịu đựng của tụi mình, hiệu trưởng đã ban cho một bài thuyết giảng trên bục rằng tụi mình đến trường là để ăn hành, chứ không phải để ăn sung sướng. Khổ tận cam lai đó mà. Chọc không lại thì tụi mình trốn. Thế là trường ra tay trước, lấy lý do vệ sinh an toàn thực phẩm. Đuổi hết mấy cô chủ bán hàng rong ngoài cổng. Sau đó còn kiểm tra gắt gao cặp sách của mấy bạn học sinh đi về trong ngày. Thấy đồ ăn là tịch thu hết. Ở đâu có áp bức, ở đó có phản kháng. Một buổi tối nọ, tớ đòi đến ơ chua, trào ngược luôn. Miệng thì đắng ngắt. Cuối cùng phải cắn răng bật dậy khỏi giường. Không khéo lại chót vì nhịn tiểu mất. Tớ lay mấy đứa bạn cùng phòng dậy, hỏi tụi nó muốn sống sót trong cơn đói hay chớt no. Mê mơ, kết quả là đứa nào đứa nấy gật gù đồng ý chớt no. Tới hơn 11 giờ đêm, tớ với hai đứa bạn rủ nhau trèo tường đi kiếm ăn. Đến phố ăn vặt, nơi mà trước đây tấp nập hàng quán, giờ thì vắng tanh như chùa Bà Đanh. Hai đứa bạn tớ dán mắt vào thùng rác, mắt long lanh như muốn xuyên thủng luôn. Là mấy chú mèo hoang, cũng tưởng mình gặp phải đối thủ cạnh tranh. Tụi tớ hết cách rồi, chỉ còn nước lùng sục tiết thôi. Ai ngờ giữa đường lại tụng ngay thầy chủ nhiệm. Thầy còn tưởng tụi tớ trốn ra ngoài cày nết. Thầy lo tụi tớ bị kỷ luật, nên bảo tụi tớ mau mau về chuồng. Thầy ơi, thầy nhầm to rồi. Tụi con đói meo mốc luôn á. Chỉ muốn kiếm chút gì bỏ bụng thôi thầy. Ấy, thầy có hơi hoài nghi. Cho đến khi tớ xém xỉu vì đói, đứng không vững, rồi hạ cánh xuống đất bịch một cái. Thế là thầy tốt bụng dẫn tụi tớ về nhà thầy. Cô chủ nhiệm vẫn chưa ngủ. Cô làm cho tụi tớ một tô mì siêu to khổng lồ làm bữa khuya. Không đùa đâu nha. Một tô mì mà bay màu trong vòng 3 giây. Sợi mì vừa trượt xuống, nước dùng nóng hổi đã rót thẳng vào cổ họng rồi. Thầy vừa kịp cởi áo khoác, nhắc tụi tớ ăn từ từ thôi. Tốc độ bàn thờ còn chưa kịp hạ cánh, tô mì đã sạch bách. Ba cặp mắt long lanh đầy hy vọng cùng nhau nhìn cô chủ nhiệm. Cô chủ nhiệm phì cười, rồi đi thẳng vào bếp, bật bếp ga tách một tiếng. Thế là cứ gắp lia lịa, ăn tới đâu hết veo tới đó. Chỉ nghe thấy tiếng bát đổ vào nhau tròn chát. Đĩa nào đĩa nấy sạch bong kín kít, khỏi cần rửa luôn. Cuối cùng ba đứa tớ no căng rốn. Ba đứa con nhà ai mà đến nỗi không có cơm ăn vậy hả? Tiền ăn tiêu đâu hết rồi? Tớ vội vàng xua tay, rồi bốc cái thẻ ăn lên bàn. Tất tần tật ở đây hết, không thiếu một xu. Thật sự không phải tụi con kèn cá chọn canh đâu ạ. Đồ ăn ở căng tin đúng là khó nuốt mà thầy cô. Thịt bèo nhiều sao ớt siêu cay, bắp cải héo hon nấu với miến bở tơi. Thầy chủ nhiệm nghe xong nhăn tít cả mặt. Trước khi tụi con về, cô chủ nhiệm còn gói ghém cho mấy phần cơm, dặn tụi con phải cẩn thận, đừng để bác bảo vệ với cô quản lý ký túc xá phát hiện. Tụi con cảm động muốn rớt nước mắt luôn á. Sáng hôm sau, giờ ra trời giữa tiết, thầy chủ nhiệm kéo rèm cửa sổ lại, rồi đóng cửa trước cửa sau. Sau đó thầy bí mật lấy ra một cái cặp sách. Vừa mở ra là mùi thịt thơm nước mũi. Thì ra là một cặp sách đầy ắp bánh bao nhân thịt. Cả lớp ồ lên một tiếng thật to, nhưng không một ai dám nói gì thêm. Mọi người đều vô cùng nghiêm túc, trân trọng món quà ngon lành từ trên trời rơi xuống này. Thầy chủ nhiệm chống tay lên bục giảng, mỉm cười hiền hậu nhìn tụi tớ ăn.
Ánh mắt thầy tràn đầy tình thương mến thương. Sau này thầy cứ thỉnh thoảng lại bí mật mang đồ ăn cho tụi tớ. Tụi tớ hợp sức kê mấy cái bàn lại với nhau, cùng nhau xì sụp bữa cơm nóng hổi thầy mang tới. Ăn xong thì dọn dẹp sạch sẽ, rác thì chia nhau đem đi phi tang, tẩu tán vào đủ các thùng rác trong trường. Cả lớp cùng nhau giữ kín một bí mật ngọt ngào và ấm áp. Thầy bảo lúc tụi tớ ăn trông yêu ơi là yêu luôn, giống như một đàn chim sẻ non yếu yếu. Tụi tớ bảo muốn góp tiền ăn cho thầy, không thể cứ để thầy tự bỏ tiền túi mãi được. Thầy xua tay bảo mấy bữa cơm có đáng là bao, các em cứ học hành cho tốt là thầy vui lòng rồi. Nhưng mà trên đời này làm gì có tường nào mà không có lỗ. Cái gã quản lý căng tin hợm hĩnh kia cuối cùng cũng biết chuyện. Trưa hôm đó, gã chặn đường thầy đang định mang đồ ăn cho tụi tớ. Cảnh tượng đó vô tình bị tớ bắt gặp. Dưới cái nắng chói chang, thầy cúi đầu lia lịa. Gã quản lý căng tin nhìn thầy với vẻ khinh khỉnh, rồi oang oang mắng thầy những lời khó nghe gì đó. Thầy tớ gần 50 tuổi rồi đó, mà bị gã coi như học sinh tiểu học mà lên lớp. Lửa giận trong tớ bùng cháy luôn. Trời ơi đất hỡi, tớ chưa thấy ai làm chủ nhiệm mà kỳ cục như thầy. Không lo chăm lo chuyện học hành, lại còn tạo điều kiện cho học sinh đi đường tắt. Các con đang tuổi ăn tuổi lớn, dễ đói lắm, không ăn no thì làm sao có sức mà học. Thầy đã nhịn nhường cái tên béo ú kia lắm rồi, còn chưa hề răng nói là do căng tin của hắn làm ăn chán đời. Đó thì tụi nó tự khắc xuống căng tin ăn. Cần gì thầy phải xía mũi vào? Thầy là chủ nhiệm hay là đầu bếp hả? Xin lỗi nha, tụi con biết sai rồi ạ. Nhưng mà cơm nước thầy cô đã chuẩn bị rồi, hay là cứ để tụi con ăn đi ạ? Lần cuối cùng thôi nha thầy. Tên béo ú giật phát cái túi trên tay cô chủ nhiệm, rồi ném mạnh xuống đất bịch một tiếng. Cô chủ nhiệm giật mình kêu lên một tiếng, mặt đầy vẻ xót xa, vội vàng ngồi xuống cứu nguy. Tên béo ú lại nhanh chân dẫm mạnh lên hộp cơm, còn dậm chân thình thịch. Cho mày ăn nè, cho mày ăn nè. Ăn cái gì mà ăn, ăn của bố mày nè. Tớ xông thẳng tới định tặng cho tên béo ú một đấm. Thầy chủ nhiệm nhanh như chớp ôm chặt tớ lại. Tên béo ú kia, mau xin lỗi thầy chủ nhiệm của tao. Đây là học sinh mà anh dạy ra đó hả? Còn ra cái thể thống gì nữa? Đúng là thầy giỏi thì trò cũng hơi bị. Mày dám nói thêm một câu nữa, ông đây xử đẹp mày. Mày dám nói lại lần nữa coi. Tớ tức điên lên được. Bảo thầy, thầy ơi, thầy buông con ra đi. Hôm nay con nhất định phải vặt hết răng của cái tên tiểu nhân này, nhổ sạch sành xanh luôn. Phía sau nó là hiệu trưởng đó con. Mình không đấu lại người ta đâu. Kệ đấu được hay không? Chẳng lẽ cứ để người ta bắt nạt vậy sao? Thầy chủ nhiệm con sắp về hưu rồi. Con có muốn thầy vướng vào rắc rối vào cái lúc nhạy cảm này không? Tớ đứng hình luôn. Học kỳ sau con lên lớp 12 rồi. Cố gắng học hành cho tốt, thi vào một trường đại học tốt. Đó là hy vọng duy nhất của thầy chủ nhiệm ở con đó. Nhìn dáng vẻ mệt mỏi của cô chủ nhiệm, tự nhiên tớ thấy cay cay nơi sống mũi. Con nghe lời thầy cô ạ. Con về lớp ngay đây. Thầy cô nhìn theo tớ về lớp. Một khắc sau, tớ đoán chắc thầy cô đã đi rồi. Liền nhanh như sóc lẻn ra căng tin. Ngay khi tớ vừa đứng dậy, cả lớp đồng loạt đứng lên. Ủa, các cậu làm gì vậy? Tớ cũng thấy hết rồi. Thầy chủ nhiệm bị mắng là vì tụi mình mà. Giờ phải lấy lại công bằng cho thầy. Chuyện này không thể để một mình cậu gánh đâu. Đúng đó, đúng đó. Trong khoảnh khắc đó, tớ chỉ cảm thấy một ngọn lửa bùng lên trong đầu. Người chớt chim bay lên trời. Tớ ngán gì cái tên đó chứ? Tớ hô hào một tiếng, san bằng cái căng tin của chúng nó. Mọi người đồng thanh hô, phá tan tành cái căng tin đáng ghét đó. Cả đám hưng hực khí thế kéo nhau đến căng tin. Tớ nhanh nhẹn bước tới cái quầy gần nhất, cho em một đĩa ớt chuông xào thịt bò, với một đĩa trứng chiên cà chua nữa à. Cô bán hàng đang tám chuyện rôm rả với người bên cạnh. Tớ cứ đứng im đó, xem thử đến bao giờ cô mới nhớ ra là mình đang làm việc. Tỉnh ngủ đi cô ơi. Một lúc sau, cô cuối cùng cũng ngửi thấy có gì đó sai sai. Ê nhóc kia, sao còn đứng đó? Cô bán cho cháu cái gì đây? Ớt chuông xào thịt bò đó mà. Cô bị tàu hỏa nhập ma hả? Thịt đâu?
Cô mở to mắt ra xem có miếng thịt nào không. Cái thằng nhóc con này ăn nói kiểu gì vậy hả? Mày là học sinh lớp nào? Thầy chủ nhiệm mày là ai? Cô là cái thứ gì mà? Có quyền hỏi thầy chủ nhiệm của cháu. Mày tin không tao thay mặt thầy chủ nhiệm dạy dỗ mày một trận hả? Hả? Cái thằng nhóc này đúng là không biết tôn trọng người lớn. Này cô kia, cô dám đụng vào người cháu thử xem. Cô bán hàng đứng hình luôn. Hành động là không đúng. Cô ta vội vàng hớt hải thở dốc, gọi sếp căng tin tới giải quyết. Cái tên béo ú vừa thấy tớ, lông mày đã nhiều tít lại như sợi mì. Sao lại là mày nữa hả? Mày muốn giở trò gì nữa đây? Tớ đến căng tin thì còn làm gì nữa chứ? Tớ đến ăn cơm. À, tớ tiện tay mượn tạm cái thìa ở chỗ cô bán hàng và nhanh chóng tìm thấy một người bạn cũ. Đây là cái gì? Mày nói cho tao biết đây là cái gì hả? Hắn trắng trợn nói dối. Đây là thịt mà. Sợi thịt này ngon tuyệt cú mèo. Vậy mày ăn thử miếng thịt này đi. Há mồm ra. Há mồm ra coi. Tên béo ú xô tới một cái rõ mạnh. Mày muốn chết hả? Cái lão già chết tiệt đó dạy toàn thứ vớ vẩn. Thầy trò một lũ, toàn đồ hết đát. Tớ nâng niu cái khay cơm, rồi tặng cho hắn một bạt tai này lửa. Đồ mình làm ra mà còn không dám ăn, thì còn gào mồm cái gì nữa? Bốp một tiếng rõ to. Các bạn học sinh nhịn lâu ngày cuối cùng cũng bùng nổ, đổ hết cả nồi dưa chua. Lật bàn, lật bàn. Bạn lớp trường thể dục còn nhảy phóc lên bàn hô to, cái bọn. Coi học sinh tụi mình như cỏ rác. Cái thứ căng tin quái quỷ này tớ chịu hết nổi rồi. Lời vừa dứt, mọi người hưởng ứng nhiệt tình. Rất nhiều bạn không phải lớp tớ cũng đứng lên tham gia, túm lấy khay cơm phóng thẳng vào quầy. Mấy cô chú căng tin bình thường hay cau có với tụi tớ, giờ thì làm sao dám chống lại đám đông đang nổi giận chứ? Chuồn lẹ còn hơn thỏ chạy, vắt chân lên cổ mà chạy. Tụi tớ thừa thắng xông lên, nhanh chóng chiếm đóng căng tin, đập nồi, vứt chảo, ném tung tóe khắp bếp, khung cảnh hoành tráng luôn. Tên béo ú bị tớ tát cho lật mặt. Hắn cũng điên tiết, mặt đỏ gay gào thét đòi xử tớ. Tớ lúc đó mới 16 tuổi, cả về trình độ học vấn lẫn chỉ số X đều đang ở đỉnh cao. Xoay hắn như trong chóng, không có cơ hội trở tay. Cuối cùng tên béo ú cũng biết chọc giận ông trời con. Hắn bỏ lây bỏ càng ông đầu xin tha. Phía nhà trường cũng phản ứng rất nhanh. Hơn chục bác bảo vệ xông thẳng vào căng tin. Theo sau là bác hiệu trưởng ẩn thân bấy lâu nay. Cuối cùng cũng chịu lộ diện. Không cảnh náo loạn bỗng im phăng phắc. Tên béo ú thấy hiệu trưởng, liền mều má như gặp được chủ. Khóc lóc kêu có người nổi loạn. Hiệu trưởng ơi, học sinh quậy quá trời. Chuyện gì xảy ra vậy? Ai là người chủ mưu? Đứng ra đây, là em làm đó thầy. Em có biết mình đang làm gì không hả? Em biết, em đang bảo vệ quyền được ăn uống của mình. Tớ túm được một cái khay cơm còn nguyên vẹn, múc một thìa thịt vịt hôi rình, đưa đến trước mặt hiệu trưởng. Bình thường thầy cho tụi em ăn cái này đó thầy. Đây có phải đồ ăn cho người không thầy? Hiệu trưởng thậm chí còn không thèm nhìn. Vậy nên em mới nổi loạn hả? Bình thường thầy nói con có nghe đâu. Có chút khổ này mà con cũng không chịu được. Sau này ra đời con làm được cái gì hả? Dạ, em làm hiệu trưởng ạ. Để học sinh chịu khổ hết. Còn tiền thì mình ôm hết. Hay lắm. Nói rồi hiệu trưởng tức tốc gọi cho thầy chủ nhiệm. Bọn họ không ra gì, thì em phá cái căng tin. Tất cả mọi chuyện là do em làm. Em nghỉ học là được chứ gì. Liên quan gì đến thầy chủ nhiệm của em? Ồ, em còn thương thầy chủ nhiệm của mình ghê cơ. Thầy chủ nhiệm nhanh chóng bị triệu hồi. Thầy Châu ơi, thầy xem học sinh của thầy làm chuyện tốt lành gì đây? Thầy chủ nhiệm kéo tớ lại, khẽ hỏi. Có chuyện gì vậy các em? Các em đã làm gì? Tất cả mọi chuyện là do em làm, không liên quan đến người khác. Thầy cứ phạt một mình em là được. Thầy Châu ơi, học sinh lớp thầy oách thật đó. Hôm nay thì phá căng tin, ngày mai chắc định san bằng cả trường luôn hả? Chắc chắn là có hiểu lầm ở đây. Chắc chắn là có nguyên nhân gì đó. Thầy Châu là giáo viên lâu năm rồi.
Bình thường tôi rất kính trọng thầy. Thầy sắp về hưu rồi. Đừng có hồ đồ vào cái lúc này chứ. Đúng là hắn sẽ dùng mấy chuyện này để đe dọa thầy. Ông đúng là cái đồ lắm lời. Tôi nghỉ học là được chứ gì. Một cái đồ già mà cứ gào mồm lên mãi. Phiền phức quá đi thầy Châu ơi. Đây là học sinh mà thầy dạy ra đó hả? Thầy chủ nhiệm đang cúi đầu xin lỗi bỗng ngẩng cao đầu. Tôi thấy em ấy nói đúng đó. Cái gì mà chủ nhiệm? Chỉ tay vào tên béo ú. Anh cũng thấy rồi đó. Đồ ăn của các người làm ra đúng là khó nuốt mà. Nói thẳng ra một câu thô tục. Cho chó nó cũng không thèm ăn. Vừa nãy đưa cho hiệu trưởng. Hiệu trưởng còn chẳng buồn nhìn. Mọi người cười rũ rượi. Hay lắm. Cái chức chủ nhiệm của anh đến đây là toang rồi. Còn ai muốn lên tiếng nữa không? Tôi cho phụ huynh các người đón về hết, khỏi học hành gì nữa. Lời vừa dứt, bạn lớp trưởng đã giơ tay lên. Còn em nữa, là một hiệu trưởng. Mà lại thiên vị. Không phân biệt đúng sai. Cái trường này còn gì mà. Tốt đẹp nữa chứ. Bạn lớp phó thể dục cũng giơ tay. Còn em nữa, em cũng ớt luôn. Còn em nữa. Mấy bạn giơ tay lần này không phải lớp tớ. Còn em nữa. Còn em nữa. Vô số cánh tay cùng giơ lên. Nhìn mãi không thấy điểm dừng. Trong khoảnh khắc đó, tôi có một cảm giác lạ lùng. Hình như mình đang đứng giữa một chiến trường. Những người yếu thế như tụi mình nắm tay nhau tạo thành một bức tường. Cùng nhau hô vang. Cùng nhau lo lắng. Cùng nhau sát cánh. Trên gương mặt mỗi người đều rạng rỡ vẻ hào hứng. Hoặc là phẫn nộ. So với điều đó, mặt hiệu trưởng tối sầm lại như đít nồi. Ông ta im lặng một hồi lâu, không dám cho nhiều học sinh nghỉ học như vậy. Cuối cùng, ông ta chỉ tay vào mấy đứa xông pha đứng ra đầu tiên. Bây giờ tao cho phụ huynh chúng mày đến đón về hết. Bố mẹ tớ là người đến đầu tiên. Còn chưa thấy mặt đâu. Đã nghe thấy giọng anh ta của bố tớ từ xa. Thằng nhóc con, nghe nói mày đánh nhau hả? Đánh thắng không? Từ nhỏ bố tớ đã dạy, nếu ai dám bắt nạt con thì con cứ tuần lại cho bố. Anh hùng không được chịu thiệt trước mắt. Tớ lắc đầu. Bố tớ vừa thở phào nhẹ nhõm, lật mặt nhanh như chớp, vừa cởi thắt lưng vừa lườm nguyết tớ. Thằng nhóc con này, tao cho mày đi học mà mày dám quậy phá hả? Cái thằng. Bố tớ quen tay rồi. Kiểu này thì ăn đòn là cái chắc. Chuyện này cũng không thể trách hoàn toàn con nít được. Mẹ tớ chen ngang một câu, còn chưa kịp hỏi đầu đuôi. Hay là nó yêu sớm, hay là trốn học. Thôi kệ, chắc chắn là không có chuyện gì tốt đẹp rồi. Cứ tẩn cho một trận đã. Không làm được cái trường này thì thôi, đồ ăn dở tệ. Bọn trẻ ăn không nổi thì góp ý một chút. Kết quả bố tớ nhìn xuống chân, đứng hình mất mấy giây. Rồi hét lên một tiếng, má ơi, mày phá banh cái căng tin rồi hả? Mày chán sống rồi đúng không? 3 ngày không đánh là mày trèo lên nóc nhà luôn hả? Tớ vừa né đòn vừa nói, bố ơi, thật sự là quá dở mà. Mẹ tớ lúc này mới nảy sinh nghi ngờ, rốt cuộc là dở đến mức nào. Lúc trước con có đưa cho thầy hiệu trưởng ăn thử rồi đó. Vừa hay có đĩa thịt vịt bốc mùi để bên cạnh. Tớ liền tiện tay cầm lên. Bố mẹ xem nè, bố mẹ tớ không kịp phòng bị. Mẹ tớ phụt ra ngay lập tức. Sao có thể như vậy được? 1 tháng tôi đóng 1 triệu tiền ăn mà lại cho các con ăn cái thứ này hả? Bố tớ vẫn còn hơi bán tín bán nghi. Vậy thì mọi người đi theo con. Tên béo ú và hiệu trưởng thấy tình hình không ổn, liền chặn tớ lại. Chính người mười ý mà. Cơm không hợp khẩu vị không phải là lý do để phá phách. Lúc này, các phụ huynh khác cũng túc tắc kéo đến. Mở to mắt ra mà xem. Vậy thì để chúng ta xem rốt cuộc là vấn đề ở căng tin, hay là ở học sinh. Hiệu trưởng và tên béo ú còn định cãi cùn. Ban lớp trưởng và bạn bí thư đã hì hục bê một mâm cơm chạy tới. Đây khác gì nước cống đâu. Ông cho con tôi ăn cái thứ này hả? Các phụ huynh bức xúc vô cùng. Thảo nào con tôi nó nổi loạn. Cái này ai mà nuốt nổi. Đã thế kỷ 21 rồi mà còn bòn rút của con nít từng miếng ăn.
Thật là trời ơi đất hỡi. Trời ơi đất hỡi, bỗng nhiên bạn bí thư gào lên một tiếng, mẹ ơi, con đói quá mẹ ơi. Tiếng kêu đó đánh thức tình mẫu tử của tất cả các bà mẹ có mặt. Mắt mẹ tớ đỏ hoe ngay tại chỗ. Lúc này thì các phụ huynh càng sôi máu hơn nữa. Vây lấy hiệu trưởng, đòi ông ta phải ăn nói cho ra lẽ. Tên béo ú thấy tình hình không ổn, chuẩn bị chuồn em. Tớ chỉ tay vào hắn, bố ơi. Chính hắn ép tụi con ăn cái thứ này. Còn đánh con nữa. Bố tớ xông tới tặng cho hắn một cú đá. Mày dám đánh con tao hả? Hiệu trưởng vẫn còn giãy giụa. Cô đấm ăn xôi nói, tất cả là vì muốn rèn luyện học sinh. Tinh thần chịu khó, chịu khổ. Nuông chiều quá thì không tốt. Một phụ huynh bĩu môi. Một cục đất thiêu, một bãi nước cống mà gọi là chịu khổ hả? Đây rõ ràng là cho ăn phân chứ khổ gì. Mấy cái mánh khóe ở đây chắc chắn không phải là chuyện chịu khổ mà giải thích được đâu, đúng không? Phải kiểm tra sổ sách thu chi của căng tin. Nếu không thì tố cáo lên sở giáo dục. Vừa nghe thấy sở giáo dục, mặt hiệu trưởng tái mét hẳn. Xin lỗi. Kính thưa các bậc phụ huynh, tôi đảm bảo từ nay về sau sẽ thay người quản lý căng tin. Chuyện này sẽ không bao giờ xảy ra nữa. Mẹ tớ hừ lạnh một tiếng. Giờ mới biết thay quản lý căng tin hả? Lúc trước làm cái gì không biết. Ông xới hết chỗ này đi. Tôi mới xem xét có nên tha thứ cho ông hay không. Tiêu đề, điện thoại di động và mắt kính. Mẹ tớ sắn tay áo bưng ra một bát cơm hàm khói xám xịt. Mời hiệu trưởng. Hiệu trưởng run rẩy gắp một miếng đậu phụ. Thật ra thì cũng không tệ lắm đâu ha. So với thời tôi đi học thì điều kiện tốt hơn nhiều rồi. Hiệu trưởng nghiến răng, nhắm mắt nhắm mũi nuốt một miếng. Nhai mãi không nát. Phụt ra xem thì ra là một cái gì lau. Học sinh cười nghiêng ngả. Sau vụ việc này, các phụ huynh cùng nhau tố cáo lên sở giáo dục. Lãnh đạo cấp trên vô cùng coi trọng, thành lập một tổ điều tra, phanh phui ra việc hiệu trưởng lợi dụng chức quyền ăn chặn, trực tiếp bay luôn cái chức hiệu trưởng, còn được ưu ái thêm một vé bóc lịch. Tên béo ú thì bị xử đẹp vì không đảm bảo vệ sinh, làm giả sổ sách các kiểu. Sau này, việc đầu tiên của hiệu trưởng mới là cải tổ lại căng tin. Sau chuyện này, lớp tớ đoàn kết hơn bao giờ hết. Dù đã tốt nghiệp hơn 10 năm rồi, mọi người vẫn thường xuyên tám chuyện trong nhóm lớp. Năm nào cũng có một nhóm rủ nhau về thăm trường cũ, rồi tụ tập ăn uống, trò chuyện với thầy chủ nhiệm.